Hello anh em, hôm nay mình lại tiếp tục giảng một bài lead code nữa. Đó là bài số 20, Valid Parentheses. Ở đây mình có một cái string S gồm các dấu ngoặc. Mình có dấu ngoặc tròn, dấu ngoặc nhọn và dấu ngoặc vuông. Việc của mình là phải xác định nếu như cái string S này nó hợp lệ hay là không hợp lệ. Nó giống như cách viết hàng ngày của chúng ta vậy. Khi chúng ta mở ngoặc thì chúng ta phải đóng ngoặc. Và mình phải đóng mở ngoặc đúng thứ tự. Ví dụ như ở đây mình có một cái ngoặc tròn, một cái ngoặc vuông, nhưng mà mình đóng cái ngoặc tròn trước, mình đóng ngoặc vuông sau, thì cái này là không hợp lệ. Nếu như mình chưa có mở ngoặc mà mình đã đóng ngoặc rồi, vậy thì cái này cũng là không hợp lệ. Một chuỗi nó hợp lệ khi chúng ta mở ngoặc và đóng ngoặc đúng thứ tự. Và để giải quyết cái bài này, mình sẽ giới thiệu một cái cấu trúc dữ liệu mới, nó gọi là stack. Bây giờ mình sẽ đi đến cái ý tưởng của mình nha. Đầu tiên, stack là gì? Mình lấy ví dụ, mình có một cấu trúc để mình lưu trữ dữ liệu. Và mình có một dãy số ví dụ như từ 1, 2, 3, 4. Và khi mình muốn lưu trữ cái dãy số này, mình sẽ làm như sau. Mình sẽ thêm số 1, số 2 mình sẽ thêm ở phía sau đó. Và số 3 mình lại thêm sau số 2, số 4 cũng như vậy. Và khi mình lấy dữ liệu ra, mình sẽ lấy từ thằng mới nhất đến thằng cũ nhất. Mình sẽ lấy số 4 ra trước, sau đó tới số 3, rồi sau đó tới số 2, và cuối cùng là số 1. Thì cái cách mình thêm và mình lấy dữ liệu như vậy, người ta sẽ gọi là first in, last out. Có nghĩa là vô trước nhưng mà ra sau cùng. Bởi vì khi mình lấy cái phần tử mới nhất ra đầu tiên. Thì cái này người ta sẽ gọi là stack. Đây là một cấu trúc dữ liệu và cũng là một cái khái niệm trừu tượng con người nghĩ ra để mình có thể lưu trữ dữ liệu và lấy dữ liệu nhanh hơn so với cách thông thường. Cụ thể ở đây là mình muốn lấy một cái dữ liệu mới nhất thì người ta nghĩ ra cách này để có thể làm nhanh hơn so với cách bình thường. Mình muốn lấy thêm một ví dụ nữa. Khi mọi người xài Google Chrome, mọi người hay có cái nút quay lại. Và khi mọi người vào một cái trang web và mọi người ấn quay lại, thì nó sẽ quay lại cái trang mới nhất mà mọi người vừa truy cập. Ví dụ như mình đang ở trang google.com và mọi người muốn nhảy đến một trang khác. Ví dụ như mọi người nhảy đến Facebook. Lúc này, cái trình duyệt của mình sẽ thêm cái trang Google mọi người vừa truy cập vô cái stack. Từ Facebook, mình lại nhảy đến trang khác, ví dụ như TikTok. Vậy thì cái trình duyệt nó sẽ lưu cái trang mọi người vừa vào là Facebook vô cái stack này. Lúc này mình đang ở trang TikTok. Khi mình nhấn cái nút quay lại thì trình duyệt nó sẽ thoát khỏi trang TikTok. Nó sẽ vô cái stack, nó tìm coi cái trang web mới nhất mình vừa đi qua là gì. Đó là Facebook. Và nó sẽ hiển thị cái trang Facebook. Và lúc này dữ liệu trong stack của chúng ta còn Google. Vậy nếu như chúng ta nhấn cái nút quay lại này thêm một lần nữa, nó sẽ lấy cái chữ Google này. Nó sẽ lấy cái thông tin Google này và nó sẽ vô cái trang Google. Thì đó là một trong những cái ứng dụng của stack. Bây giờ mình sẽ dùng stack để giải bài này nha. Quay trở lại bài này. Ở đây mình có ví dụ cái string S và mình có một cái array, nhưng ở đây mình sẽ gọi là stack. Bởi vì mình sẽ thêm dữ liệu và lấy dữ liệu giống như một cái stack. Mình sẽ đi qua từng cái ký tự ở trong S và mình sẽ lưu những cái mở ngoặc này của cái stack. Khi mình gặp một cái dấu đóng ngoặc, mình sẽ truy xuất từ stack để xem coi cái dấu mở ngoặc gần nhất nó có khớp với lại cái dấu đóng ngoặc hiện tại hay không. Và nếu như nó không khớp thì mình sẽ return false luôn. Mình sẽ chạy thử. Ký tự đầu tiên là dấu mở ngoặc, mình lưu vô stack. Tiếp theo mình gặp một cái dấu đóng ngoặc, mình sẽ pop hoặc là mình sẽ lấy dữ liệu từ trong stack ra. Thì mình sẽ lấy cái dấu ngoặc này ra và mình sẽ so sánh. Nếu như hai cái dấu ngoặc này cùng là dấu ngoặc tròn thì mình sẽ đi tiếp. Ở đây mình sẽ đi tiếp. Mình gặp một cái dấu ngoặc vuông, mình thêm vô stack. Mình gặp một cái dấu mở ngoặc nhọn, mình thêm vào stack. Rồi tiếp tới mình gặp một cái dấu đóng ngoặc. Mình lại truy xuất từ stack ra xem coi hai cái dấu này nó có khớp với nhau không. Thì hai cái dấu ngoặc này đều khớp với nhau. Mình đi tiếp. Đến dấu cuối cùng là một cái dấu đóng ngoặc vuông. Mình lại tiếp tục lấy từ trong stack ra và so sánh coi hai cái dấu này nó có khớp với nhau hay không. Thì hai cái dấu này đều khớp. Mình kết thúc thuật toán và mình sẽ trả về true. Mình lấy một trường hợp khác. Ở đây ký tự đầu tiên là dấu mở ngoặc, mình sẽ thêm vào stack. Ký tự thứ hai là dấu mở ngoặc vuông, mình thêm vào stack. Ký tự thứ ba là một dấu đóng ngoặc,
Mình sẽ truy xuất từ trong stack ra và mình sẽ so sánh. Nhưng mà ở đây là dấu ngoặc vuông và mình đang có là dấu đóng ngoặc tròn. Thì hai cái dấu này nó không khớp nhau. Mình sẽ return là false. Bây giờ mình sẽ qua phần code thôi. Đầu tiên mình sẽ có một cái array. Nhưng cách mình dùng nó giống như cái stack nên mình sẽ gọi nó là stack. Nhưng mà về bản chất thì cái này là một cái array. Mình có một cái hash map hoặc là một cái dictionary để mình map cái parentheses lại với nhau. Mình sẽ map dấu ngoặc tròn với dấu ngoặc tròn, dấu ngoặc vuông với dấu ngoặc vuông. Ở đây cái key của mình sẽ là các dấu đóng ngoặc. Nếu như các bạn muốn tìm hiểu thêm về hash map thì các bạn có thể coi những video trước của mình nhé. Mình đi tiếp. Ở đây mình có một vòng for, mình sẽ đi qua từng chữ cái ở trong S. If char not in parentheses. Có nghĩa là nếu như cái char này là dấu mở ngoặc thì mình sẽ thêm vào stack và mình tiếp tục thuật toán. Còn không thì ở đây nó đang là dấu đóng ngoặc. Thì mình sẽ kiểm tra xem mình sẽ lấy cái dấu mở ngoặc ở trong stack, có nghĩa là cái dấu mở ngoặc mới nhất trong stack. Trừ một là mình lấy phần cuối cùng của mảng. Còn có nghĩa là cái dấu mở ngoặc mới nhất. Mình sẽ so sánh xem với thằng char này. Nhưng mà cái char này đang là dấu đóng ngoặc thì mình phải biến nó thành cái dấu mở ngoặc. Mình sẽ dùng cái hash map là parentheses bởi vì mình đã map rồi. Và mình sẽ check xem nó có bằng nhau hay không. Ở đây nếu như mà nó bằng nhau thì mình sẽ pop vào cái stack. Còn không á, có nghĩa là nó không bằng nhau thì mình sẽ return false luôn, bởi vì hai cái dấu ngoặc này nó không match với lại nhau. Mình sẽ return false luôn. Ở đây có một cái trường hợp là nếu như stack của chúng ta rỗng thì sao? Có nghĩa là cái C này đang là một cái dấu đóng ngoặc và chúng ta chưa có một dấu mở ngoặc nào hết. Và chúng ta phải check, phải đảm bảo rằng stack này nó không rỗng thì ở đây nó sẽ không gây ra lỗi. Ngược lại, nếu như cái stack của chúng ta đang rỗng và chúng ta đang có một cái dấu đóng ngoặc, vậy thì mình sẽ return false luôn. Và nếu như tất cả các ngoặc đều match, mình chưa thể return true được. Bởi vì nó có cái trường hợp sau khi mình kết thúc thuật toán, nhưng mà ở trong cái stack này của chúng ta vẫn còn những cái dấu mở ngoặc thì sao? Lúc này chúng ta vẫn còn thừa và cái string này nó vẫn không hợp lệ. Mình sẽ return nếu như mà cái stack này, cái độ dài của stack này không bằng 0. Hoặc là mình có thể ghi gọn hơn là not stack. Có nghĩa là cái mảng này nó rỗng. Tại vì khi cái mảng này nó rỗng thì chúng ta không có thừa một cái dấu ngoặc nào. Mọi cái dấu ngoặc đều match với nhau. Ok, bây giờ mình sẽ submit thử nha. Nếu như các bạn có thắc mắc gì, các bạn cứ comment ở bên dưới. Mình sẽ đọc bình luận của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào lần sau.